Đây là một cái hộp quạt Zippo có khắc logo của hãng mô tô Harley Davidson. Logo Harley Davidson được khắc mờ trên quạt rất là đẹp. Các bạn có thể mua cái hộp quạt này tại địa chỉ website của mình là www.az.com.vn. Số điện thoại là 0985 181617. Đây là website chuyên bán các cái loại hàng hóa quần áo xách tay từ Mỹ về của mình. Cho nên các bạn có thể yên tâm về chất lượng cũng như nguồn gốc của tất cả các sản phẩm này.